Sau khi bố mẹ gửi tôi đến máy biến hình, tôi bị gãy chân bởi một cặp vợ chồng nông thôn. Vào hầm, ăn vặt mỗi ngày để con gái Triệu Ngọc Phương thế chỗ tôi, là con gái của bố mẹ tôi. Khi tôi được giải cứu, chân tôi bị biến dạng, gầy như một bộ xương. Và đó là khi vị hôn phu của tôi sắp kết hôn. Cô dâu chính là người thay thế tôi. Năm sau cô đã là người chết rồi. Lấy cái gì để tranh với tôi? Tóc của chị gái cũng quá đẹp. Không giống như tôi làm việc trên cánh đồng quanh năm. Tóc đều là màu vàng. Triệu Ngọc Phương cầm đèn pin trong hầm, vô tình nhìn tôi. Nhìn thấy ác ý không che giấu trong mắt à? Tôi đang run rẩy. Giây tiếp theo, Triệu Phụ hung hăng kéo tóc tôi, ném tôi xuống hầm, xoắn tóc bằng kéo. Khi tóc bị nhổ, đầu tôi đầy những lỗ hổng dính máu. Để ngăn tôi trốn thoát, gia đình Triệu Ngọc Phương lột hết quần áo của tôi, chốt tôi trong hầm bằng dây xích. Lúc đầu tôi đã cầu xin họ, làm ơn, chỉ cần các người thả tôi đi, bố mẹ tôi sẽ trả tiền cho các người. Nhưng đổi lại là bọn họ càng thêm tùy tiện cười nhạo. Cô Giang, đây là nhà cô, còn muốn đi đâu nữa? Triệu Phụ lạnh lùng nhìn tôi. Bố mẹ cô đã sớm coi Ngọc Phương là con gái ruột rồi. Tin tức đã đưa tin, cô đã là người chết rồi. Khi ngày qua đi, tôi càng ngày càng tuyệt vọng. Cặp vợ chồng nhà Triệu riêng tư phàn nàn rằng Triệu một bên có sự giàu có, quê nhà mình, họ sẽ không hài lòng với bên Triệu. Tất cả đều trút lên tôi, đánh đập và mắng tôi. Trên người tôi thường là một mảnh máu thịt. Nỗi đau không thể chịu đựng được làm cho tôi gặp ác mộng. Trong mơ là mái tóc trắng của bố mẹ qua đêm và cơ thể của Dần Dần. Thực ra lúc đầu, bố mẹ tôi không muốn tôi tham gia chương trình này. Đối với tôi có bạn búp bê, Trần Ngôn lại đến nhà thuyết phục. Trần Ngôn đã tẩy não điên cuồng cho bố mẹ tôi, nói đây là một cơ hội hiếm có để luyện tập. Còn nói thể chất của tôi vốn đã kém rồi, tận dụng kỳ nghỉ hè để tham gia chương trình này tập thể dục cũng có thể tăng cường sức khỏe. Hơn nữa toàn bộ hành trình đều có camera theo dõi và ông ấy sẽ chăm sóc tôi, để bố mẹ tôi yên tâm. Vì vậy, kỳ nghỉ hè đó, Triệu Ngọc Phương ở vùng núi nghèo khó đến nhà tôi, và tôi đã đến nhà hắn. Những năm đầu, cha mẹ của Ngôn đã làm ăn với bố mẹ tôi. Lúc đó mẹ tôi và mẹ anh ấy đều có thai. Hai bà mẹ đang đùa cho chúng tôi hai đứa trẻ không có chuyện gì xảy ra. Cho tôi búp bê. Sau này mặc dù công việc kinh doanh của gia đình Trần thất vọng, nhưng bố mẹ tôi nghĩ khi con người giàu có, không thể bỏ rơi bạn bè khi nghèo khó. Tôi học tiểu học với Trần Ngôn, trung học cơ sở. Từ lâu đã coi nhau là người thân thiết nhất. Nhưng không bao giờ nghĩ người tự tay đẩy tôi xuống vực thẳm cũng là hắn. Một buổi tối khi chương trình được ghi lại, Trần Ngôn bí ẩn trèo qua tường nhà Triệu để tìm tôi. Trong bóng đêm đôi mắt hắn sáng như ngôi sao. Trần Ngôn nói khi làm công việc nông trại trong ngày, nhìn thấy một cây vả trên núi. Tối nay phải giấu mọi người, đưa tôi đi hái củ sung. Trên đỉnh núi, trong mắt hắn hiện lên vẻ phấn khích ẩn giấu. Mỗi năm tôi cho cô xem một cái gì đó tốt. Giây tiếp theo, Trần Ngôn lại kêu lên một tiếng nói mình bị bong gân chân. Tôi vội vàng ngồi xổm xuống kiểm tra mắt cá chân của hắn ta. Ngay lúc tôi ngồi xổm xuống, phía sau chúng tôi đột nhiên xuất hiện một người, ôm tôi lên và ném tôi xuống vách đá. Tai nạn xảy ra quá đột ngột, tôi không kịp phản ứng, thân thể liền rơi xuống. Sự hoảng loạn lớn đột nhiên nhấn chìm tôi, nhưng trong vài giây, nước sông chảy nhanh dưới đáy vách đá gần như bị tôi nuốt chửng ngay lập tức. Khi tôi tỉnh lại, đã là vài ngày sau đó. Người cứu tôi là một người phụ nữ câm. Ác mộng của tôi từ ngày vị hôn phu của tôi làm tôi rơi xuống núi bắt đầu rồi. Người phụ nữ của tôi cầm mã thông báo của tôi đi tìm gia đình tôi. Kết quả là tôi lại đợi bố mẹ của Triệu Ngọc Phương. Đêm đó Triệu Phụ Triệu Mẫu đem tôi mang về. Bởi vì có chuyện rồi, mọi người đều tưởng tôi rơi xuống sông Trường Giang. Không còn xương, chương trình thu âm cũng bị buộc phải dừng lại. Tôi nói chương trình sẽ không được ghi lại nữa. Trước tiên tôi phải gọi điện thoại cho bố mẹ để báo bình an. Nhưng Triệu Phụ lại ngăn tôi lại, nói mẹ Triệu chuẩn bị một bàn thức ăn. Mấy ngày nay, hắn và Triệu Mẫu cũng sớm coi tôi là con gái của mình. Họ nhiệt tình và đơn giản, tôi không thể từ chối, đành phải đồng ý trước. Nói là một bàn cơm, thực ra cũng là cà tím dưa chuột trồng trên mặt đất. Mẹ Triệu cho một miếng cà tím vào bát của tôi, mắt đỏ. Đứa trẻ tội nghiệp. Những người quay chương trình đã đi hết rồi, cảnh sát cũng tới. Họ vớt được vài ngày. Không ngờ mạng cô lại lớn như vậy. Lúc đó tôi còn chưa biết lòng người hiểm ác đến thế. Không chút nghi ngờ gì nữa. Khi tỉnh lại, tôi đã ở trong một căn hầm âm chiều.
có một sợi xích sắt rỉ sét với chân lửa thô trên mắt cá chân. Tôi đã phát điên, cũng đã thử. Họ đã bỏ đói tôi trong 3 ngày, cho đến khi mẹ Triệu bưng một bát cơm vào hầm. Tôi buồn nôn, mạnh mẽ chống đỡ cơ thể yếu ớt, đẩy bát ra. Triệu mẫu ngược tay cho tôi một cái tát. Cô nghĩ cô vẫn là thiên kim tiểu thư ư? Dựa vào cái gì có thể tận hưởng những ngày giàu có? Ngọc Phương chúng ta không thể. Sau này tôi mới biết, sau khi chương trình dừng lại, Triệu Ngọc Phương lại không về nhà mình. Hắn ở lại nhà tôi, khóc và quỳ lại bố mẹ tôi. Chị gái hàng năm không còn nữa. Từ hôm nay, con sẽ là con gái của bố mẹ. Con sẽ chăm sóc các người như bố mẹ. Trong khi đó, mẹ Triệu liên tục mắng tôi, nói tôi là một tên lùn chỉ biết lãng phí lương thực. Triệu phụ mặt âm trầm khuyên chờ hắn thành thật. Rút lui cũng có thể đổi một khoản tiền. 2 năm đầu, tôi từng dùng ngoan thận đổi lấy Triệu phụ Triệu mẫu giảm cảnh giác. Bởi vì Triệu Ngọc Phương đã đi rồi, thiếu lao động trong nhà. Dưới gậy của Triệu phụ, tôi biểu hiện không dám phản kháng, nghe lời. Họ sẽ cho tôi ra ngoài vào buổi tối, làm một số công việc sẽ giặt quần áo. Tôi đã cố chạy trốn. Một lần gần như đã thành công, nhưng lại gặp phải tình huống về nhà thăm người thân trên chân núi. Xe dừng trên đường. Hắn ngồi trên phi công phụ, cầm điện thoại mới nhất. Tư thế dễ dàng dựa vào chiếc mặt nạ từng thân mật với tôi. Tôi chạy ra khỏi bụi cây, giọng nói khàn khàn trần ngôn. Cứu tôi còn sống. Tôi đập mạnh vào cửa sổ xe. Là tôi đây, Trần Ngôn. Tôi là Giang Niên. Phía sau là Triệu phụ Triệu mẫu điên cuồng mắng. Thấy ngươi còn dám chạy, lần này phải làm gãy chân cô. Triệu Ngọc Phương bên ngoài xe đâu ra người điên. Ngay sau đó, Á lại làm nũng với Trần Ngôn trên ghế lái. Anh trai, nơi nghèo nàn này, luôn có một số phụ nữ điên, không nghe lời nhà nói chạy ra ngoài. Hôm nay quá thất vọng, chúng ta sẽ quay lại vào hôm khác. Bố mẹ nhà đều coi anh là con rể đến nhà rồi. Kế hoạch của chúng ta sắp thành công rồi. Trần Ngôn cầm vô lăng, tay dừng lại một chút. Chẳng mấy chốc hắn thậm chí còn không nhìn tôi nữa, lái xe đi mà không để ý. Tôi bất lực tham lam trên mặt đất, nhìn chiếc xe quyết định lái đi đang trong trạng thái xuất thần. Lúc đầu tôi vẫn còn một chút may mắn, trong lòng không ngừng nói dối chính mình. Trần Ngôn có lẽ không biết tôi sẽ gặp tai nạn trên đỉnh núi. Bây giờ có vẻ như mọi thứ đã được tính toán trước. Sau đó, tôi bị bố mẹ Triệu đến trói lại. Họ gọi tôi là con đĩ, là con cóc không biết trời cao đất dày. Thắt lưng ra đâm vào người tôi, để lại vô số dấu vết. Đêm đó, Triệu Ngọc Phương lại một mình trở về. Quay video bằng điện thoại vào mặt tôi. Giang Niên, cô còn sống thì sao? Mọi thứ của cô đều là của tôi. Làm sao tôi có thể cho phép cô lấy đi những gì thuộc về tôi? Thì trên cơ thể cuộn lại, biểu cảm của tôi đã tê liệt. Triệu Ngọc Phương nhìn thấy tôi như thế này, nhìn chằm chằm vào bố mẹ Triệu phía sau. Đồ ngu ngốc vô dụng. Gãy chân à? Như vậy không chạy được đâu. Triệu Ngọc Phương ngồi xổm trước mặt tôi, cao ngạo nói, miệng này của cô thật sự quá cản trở. Anh Ngôn hôm nay suýt nữa thì mềm lòng rồi. Nhân tiện, bây giờ tôi có một cái tên mới, Giang Niệm. Tự hào khoe với tôi. Bố cô lấy cho tôi cái này. Trái tim tôi dường như bị nắm chặt, ném vào cô ta như điên. Mắt cả chân bị xích sắt kéo đau. Nhìn sự khốn khổ của tôi nhưng lại cười. Sao, không vui cho tôi sao? Tôi nhìn cô ta cố gắng đọc 2 chữ đó. Trừ khi tôi chết. Nếu không, bố mẹ tôi sẽ luôn nhớ tôi. Triệu Ngọc Phương dường như mới hiểu được ý nghĩa của cái tên này. Trong mắt lóe lên sự điên rồ dày đặc. Điên rồi, đập vào tôi hết lần này đến lần khác. Cô nghĩ tôi sẽ làm theo ý cô sao? Sẽ khiến cô mơ ước. Tôi muốn cô sống để xem. Làm thế nào tôi có thể thay thế cô từng bước, trở thành con gái yêu thích của gia đình Giang. Sau này, đưa cha và em bé mang những viên đá bên ngoài vào. Mẹ Triệu và Triệu Ngọc Phương cố gắng giữ chặt tôi. Những viên đá được nâng lên và rơi xuống, đập vào chân tôi. Bên tai là tiếng cười chói tai của họ. Không biết đã lặp lại bao nhiêu lần. Mất máu quá nhiều khiến tôi hoàn toàn bất tỉnh. Sự tra tấn này kéo dài 5 năm. Một ngày nào đó 5 năm sau, ánh nắng bên ngoài hầm rất chói mắt. Có một khung cảnh trẻ trung, thanh bình, cẩn thận đưa tôi ra khỏi hầm. Giang Niên, cô còn sống thật tốt. Bên tai dường như có người thì thầm. Mẹ tôi gần như ngất xỉu ngay tại chỗ. Ông tôi không ngừng khóc. Niên sao lại biến thành thế này? Tôi nghĩ lúc đó chắc tôi rất xấu xí.
Sau tất cả, tôi là một con quái vật xấu xí đã không nhìn thấy ánh sáng bầu trời. Ngày thứ 3 của bệnh viện, Triệu Ngọc Phương lại hảo tâm tặng một cái gương. Mặt tôi trong gương, chân biến dạng co lại. Đêm đó tôi rơi từ tầng 11 xuống. Xin lỗi mẹ. Tôi thực sự không thể đối mặt với chính mình bây giờ. Khi tôi mở mắt lần nữa, trong bối rối, những ngôi sao bên ngoài cửa sổ đẹp như thời thơ ấu. Dưới điều hòa, tôi cảm thấy chân mình có thể cử động. Tôi còn sống. Đây là phòng của tôi. Lấy điện thoại từ tủ đầu giường, tôi thấy trên màn hình hiển thị ngày mùng 9 tháng 7 năm 2018. Tôi quay về 5 năm trước, chưa tham gia chương trình đó mùa hè. Lúc này, mẹ tôi bước vào phòng với một củ dưa hấu đã cắt. Nhìn tôi cầm điện thoại. Thật kỳ lạ vì sao Niên Niên lại chơi game. Nghỉ hè nằm trong phòng, mắt sẽ nhìn hỏng. Giọng nói quen thuộc kéo tôi trở lại thực tế. Tôi nhìn về phía cửa. Người mẹ trước mắt vẫn còn trẻ và xinh đẹp. Tôi chợt nhớ ra ngày tôi được cứu. Người phụ nữ có khuôn mặt nhăn nheo như già đi 20 tuổi. Tôi không thể quan tâm đến bất cứ điều gì khác nữa. Chân trần nhảy ra khỏi giường, nhào tới và ôm chặt bà ấy. Cổ họng nghẹn ngào, mẹ ơi. Sao con càng lớn lại càng về? Trở nên dính người như vậy rồi. Mẹ tôi sửng sốt, đặt đĩa trái cây trong tay xuống, vỗ lưng tôi. Lát nữa Trần Ngôn sẽ đến thăm con. Đừng trách mẹ không nhắc nhở con thật nhếch nhác. Tiểu Trần đến đây chắc chắn sẽ trêu chọc con. Trái tim tôi trùng xuống. Trước đây mỗi lần Trần Ngôn về nhà tìm tôi sẽ ăn mặc trước gương. Bởi vì là người thích bản thân mình, tôi muốn thể hiện mặt tốt nhất của mình. Và những gì tôi đã trải qua trong kiếp trước, nhưng không thể thiếu kế hoạch của hắn. Trần Ngôn hắn cũng xứng à? Chắc chắn rồi, Trần Ngôn lần này đến nhà chỉ để thuyết phục tôi tham gia chương trình biến hình đó. Chương trình nhớ, trên sofa Trần Ngôn giới thiệu xong chương trình quay phim. Mẹ tôi nói tôi đã đăng ký cho hắn rồi. Thể chất Niên Niên vốn đã kém, tôi cảm thấy muốn tận dụng kỳ nghỉ hè để tham gia chương trình này, cũng có thể tăng cường sức khỏe. Giọng nói của Trần Ngôn khiến tôi cảm thấy buồn nôn. Lời nói vừa rơi, tôi bước ra khỏi phòng. Tôi nhớ lúc ở trường, tôi muốn tham gia câu lạc bộ quần vợt. Lúc đó còn nói, con gái tập thể dục nhiều thì dễ phát triển cơ bắp. Vô dụng, sao bây giờ lại muốn tôi tham gia chương trình này? Trần Ngôn sau khi nghe được lời tôi nói rõ ràng là sửng sốt. Khác nhau. Loại trải nghiệm về nông thôn này rất có kinh nghiệm. Sau này, lý lịch tìm việc của cô cũng có thể đẹp hơn. Tôi cười lạnh. Công ty nào sẽ vì anh tham gia vào máy đo biến dạng? Và nhìn lên anh. Nhưng rồi một lần nữa, Trần Ngôn, tôi nhớ anh luôn muốn sống ở nông thôn. Sao anh không đăng ký đi? Anh đi, tôi cũng đi. Niên Niên đừng nóng nảy nữa. Tôi biết cô sợ khổ. Chỉ cần kiên trì là được rồi. Tôi cười ngọt ngào hơn. Tôi nói anh đi, tôi cũng đi. Không đợi Trần Ngôn mở miệng, tôi lại bổ sung một câu để bạn liên hệ với nhóm chương trình. Cùng làng tìm một chút, xem có ứng viên nào phù hợp không. Có thể đổi thân phận với anh. Dù sao tăng cường thể lực cái này chuyện tốt. Hay là nên cùng nhau đến? Tôi cố ý cắn trúng 4 chữ Thanh Mai Trúc Mã, làm hắn không nói nên lời. Trần Ngôn, anh và Triệu Ngọc Phương nợ tôi. Đời này tôi nhất định muốn các người trả lại. Trần Ngôn có lẽ không ngờ tới tôi tìm hộ gia đình này nghèo gấp mấy lần nhà Triệu Ngọc Phương. Người ta nói rằng con cái và công chúa của gia đình này sau khi nghe nói có thể đến thành phố lớn sinh sống rất vui. Và lấy đi thịt lợn đông lạnh trong nhà suốt đêm. Thực phẩm có thể ăn, chỉ còn lại những cục dưa chua lớn được ướp lại. So với triệu phú và giàu có càng làm người ta nghẹt thở. Để làm hỏng vườn táo của nhà người khác, lấy táo đi. Tại sao lại mang về 3 cái? Đã nói bao nhiêu lần rồi, nước rửa chân xong và nước rửa tất xong cũng có thể dùng để rửa mặt. Giấy chứng nhận vợ chồng sao lần nào cũng đổ cho anh ta? Là giáo viên thể dục dạy phải không? Anh đúng là một chút không nghe lời. Để anh cày xong 30 mẫu đất của nhà chủ đất rồi quay lại. Kết quả là đã hoàn thành 3 mẫu. Loại hàng thua lỗ này của anh, tôi muốn anh có ích gì? Tối nay phạt anh không được ăn cám nuốt thức ăn. Sau khi biết tình cảnh của Trần Ngôn, tâm trạng của tôi rất vui. Tốc độ nấu ăn nhanh hơn nhiều. Ở lại nhà Triệu 3 ngày, tôi đã sử dụng kinh nghiệm làm việc nhà trong kiếp trước của mình, đưa Triệu phụ Triệu mẫu rộ đến mở mắt cười. Bởi vì Triệu Ngọc Phương vẫn chưa liên lạc với hai người họ, bọn họ tạm thời không dám làm gì cả. Thêm vào đó, tôi đã làm tốt, không gây nghi ngờ. Tôi nhớ rõ kiếp trước Triệu phụ Triệu mẫu bán trái phép núi. Ở nhà còn có một biên lai. Nếu tôi tìm thấy biên lai đó, vậy thì có thể chuyển đến nhà Triệu. Nhưng biên lai này bây giờ ở đâu? Tôi tạm thời không tìm thấy. Khi gặp lại Trần Ngôn, hắn giống như một con lừa của đội sản xuất. Cả người đều không còn nữa, không về trước quê. Vinh quang, tôi nhịn được buồn nôn, nhìn hắn lộ ra nụ cười giả tạo Trần Ngôn. Tôi muốn cảm ơn anh, giúp tôi đăng ký một sự kiện tốt như vậy.
Nhà họ Triệu tuy nghèo, nhưng bữa nào cũng có thịt. Thức ăn đều là do nhà mình nuôi. Sinh thái không ô nhiễm. Câu này mỗi bữa đều có thịt là giả. Nhưng sắc mặt của Trần Ngôn mắt thường nhìn thấy rất khó coi. Nhưng là thật. Tôi nhân cơ hội bổ dao. Còn anh thì sao? Tôi nghe nói nhà Hà là nhà văn minh nổi tiếng. Phải tốt với cha và mẹ. Trần Ngôn im lặng một lát. Nhiên Nhiên, lần này tôi đến tìm cô, chỉ muốn xem cô có khỏe không, thích ứng không. Yên tâm đi, tôi vẫn ổn. Trần Ngôn cảm thấy bất ngờ về hoàn cảnh của tôi, sau một hồi im lặng mới nói. Lúc đầu tôi quyết định quá vội vàng, dù sao 10 ngón tay của cô không dính nước, đến đây là sự thật ủy khuất cô rồi. Như vậy, cô đưa cho tôi số điện thoại của Triệu Ngọc Phương nhà Triệu. Tôi sẽ giúp bạn liên lạc với cô ta, thảo luận với cô ấy xem có thể đổi lại cho cô không. Trong lòng tôi cười, tôi coi như hắn tìm tôi có việc gì, hóa ra là không liên lạc được với Triệu Ngọc Phương. Tôi cười rạng rỡ hơn. Không cần Trần Ngôn, tôi không muốn đổi lại. Anh quên anh nói rồi à, thể chất của tôi vốn rất kém, tập thể dục có thể tăng cường sức khỏe. Trần Ngôn sợ là không ngờ tới. Kế hoạch tôi không được, cuối cùng lại tự đào cho mình một cái hố. Ở lại nhà Hà thêm 3 ngày nữa. Triệu Ngọc Phương tìm đến cửa. Anh trai, tại sao anh muốn về nông thôn cùng với Giang Niên? Sắc mặt của Triệu Ngọc Phương không còn dịu dàng như trước nữa, có vẻ rất không hiểu hành sáu của Trần Ngôn. Chỉ 3 ngày, khuôn mặt Trần Ngôn càng tiều tụy hơn. Nghe được giọng điệu chất vấn của Triệu Ngọc Phương, thái độ cũng lạnh nhạt. Cô không ngại hỏi tôi. Tôi đã gọi cho cô rất nhiều cuộc điện thoại, sao không trả lời? Triệu Ngọc Phương một bộ có tư thế khó nói. Anh trai, anh là không biết Giang gia kia hai cái lão đồ vật. Không biết có gì, thái độ đối với tôi gần đây đã thay đổi 180 độ. Cẩn thận với tôi không có cơ hội nghe điện thoại. Trần Ngôn nhíu mày. Tôi còn nhớ lần đầu tiên cô gặp cha mẹ nhà họ Giang, họ rất thông cảm và thích cô. Do dự vài giây, Trần Ngôn bày tỏ sự nghi ngờ trong lòng. Nghĩ đi, có phải ở đâu có được chúng không? Triệu Ngọc Phương nói không thể. Tôi đứng trước mặt họ, chỉ là một con thỏ mềm mại và ngoan ngoãn. Chắc là vì lý do nào đó. Cẩn thận với tôi. Ý anh là... Triệu Ngọc Phương có ý nghĩa nhìn Trần Nham một cái. Anh trai, anh có hối hận không? Có phải anh không muốn ở bên tôi nữa không? Anh đang nghi ngờ tôi, nhưng tôi không thể nghĩ ra lý do nào khác. Sẽ để hai lão già nhà Giang kia thay đổi thái độ với tôi. Tất cả những gì tôi có thể nghĩ là anh vẫn muốn ở bên Giang Niên. Triệu Vũ Phương, Trần Ngôn hoàn toàn tức giận. Tôi thấy giữa hai chúng ta, cô mới là người có ma trong lòng phải không? Cô muốn sống một cuộc sống tốt đẹp, muốn qua cầu. Cái quái gì mà không nhận được điện thoại? Có lẽ cô đã cố ý. Đừng quên, hai chúng ta bây giờ là cùng một sợi dây. Mơ thấy mùi chết răng lạnh. Tôi đứng trong góc, nghe hai người họ nói chuyện không khỏi muốn cười. Phải nói, đây là lần đầu tiên tôi thấy Trần Ngôn nổi giận. Tôi cứ tưởng hắn yêu Triệu Ngọc Phương đến nhường nào. Quả nhiên là một người theo chủ nghĩa lập tức. Thấy cơ hội đến rồi, tôi bước ra. Dưới biểu cảm đau buồn và phẫn nộ của Triệu Ngọc Phương, báo cáo Trần Ngôn một chút. Trần Ngôn, sao anh lại ở đây? Hả? Cô ta không phải là cái bánh bao mà anh nói. Triệu Ngọc Phương sao? Cô ta đến tìm anh làm gì? Triệu Ngọc Phương là Trần Ngôn diễn trước mặt tôi. Hắn không nghĩ ra tôi sẽ nói trước mặt Triệu Ngọc Phương. Trần Ngôn nhất thời cứng họng. Triệu Ngọc Phương lại vội hừ. Thì ra là vậy. Trần Ngôn, tôi nhìn thấu anh rồi. Trần Ngôn vẫn chưa phản đối. Đến thì Triệu Ngọc Phương bỏ chạy. Tôi vội hỏi Trần Ngôn, ý cô ta là sao? Trần Ngôn động miệng, cuối cùng vất vả rút ra một chút, cười ngượng ngùng và bối rối. Không sao đâu. Lần trước không phải tôi muốn nói chuyện với anh ta. Tôi bảo anh về phải không? Cô ấy chỉ thích cuộc sống tốt đẹp của gia đình thôi. Không muốn về, nhưng yên tâm, tôi sẽ tìm cách khác. Tôi gật đầu, trong lòng cười. Đàn ông cặn bã không hổ là đàn ông cặn bã. Nói dối đều có thể bắt được bằng tay như vậy. Triệu Ngọc Phương không về nhà tôi lần đầu tiên, mà là về nhà Triệu trước. Sau khi mẹ Triệu nhìn thấy Triệu Ngọc Phương, một bữa nhổ tinh hoa quốc gia, con cũng biết, đã về lâu như vậy mà không có chút gì. Đúng là một câu nói cũ, có giàu có thì quên mất quê hương. Con số tiền đã hứa sẽ mang về khi con đi thì sao? Đã mang về chưa? Vốn là đầy tức giận Triệu Ngọc Phương, sau khi nghe những lời này, sắc mặt càng xấu xí. Tiền, biết tiền. Đừng hỏi, thời gian này của con có tốt không? Con đã đến thành phố lớn để sống tốt rồi. Gia đình Giang giàu có như vậy vẫn có thể sống không tốt. Chính là Giang Niên nào cũng nói rồi, cha mẹ cô ấy chắc chắn sẽ không ngược đãi con. Giang Niên lại là Giang Ninh. Nó là con gái các người, hay tôi là con gái mẹ? Mẹ Triệu không để sự tức giận của Triệu vào mắt.
còn cố tình kích thích cô ta đến mức cô ta chăm chỉ hơn còn rất nhiều. Không có kệ cỡ nào cả. Không giống như con để con cho một con lợn ăn đều có thể khoa trương nửa ngày. Triệu Ngọc Phương hoàn toàn bị chọc giận. Trong trường hợp đó, các người có việc gì cũng đừng đến xin tôi. Tôi cũng không nhìn thấy. Ngày hôm sau khi Triệu Ngọc Phương trở về, Triệu phụ mẹ Triệu phát hiện biên lai họ giấu đi mất tích. Tôi đánh xác khi nóng. Hôm qua hình như tôi nhìn thấy Ngọc Phương bực bội bước ra khỏi căn phòng đó. Trong tay còn có thứ gì nữa. Thấy tôi đến thì bỏ chạy. Là Mark rồi. Chắc là cô gái xấu tính đó lấy nó. Làm sao cô ta có thể làm chuyện xấu người thân không nhận ra như vậy? Thực ra, tôi đã lấy biên lai đó. Hôm qua tôi mới tìm thấy nó. Nhưng đây là một cơ hội hiếm có, làm sao tôi có thể bỏ lỡ? Triệu Ngọc Phương, nguyên nhân xấu xa mà cô đã gieo. Đã đến lúc nghĩ về cô. Đây là những gì cô xứng đáng. Tôi không lùi bước một xu nào. Chỉ có Giang Niên là biến mất, tôi mới có thể rời khỏi chương trình. 3 ngày sau khi Triệu Ngọc Phương rời đi, Trần Ngôn không dưới 5 lần phản ảnh với nhóm chương trình. Hắn muốn xin mấy ngày để về nhà. Nhưng chương trình có quy định, trong thời gian tham gia chương trình không được phép nghỉ phép. Không có cách nào Trần Ngôn lại về nhà hà. Nửa tháng này, thái độ của cha tôi đối với Trần Ngôn tăng mạnh. Gia súc làm ruộng ở nhà đã nghỉ ngơi 1 tháng rồi. Thời gian này, tất cả công việc nông trại, tất cả đều rơi vào vai Trần Ngôn. Khi gặp lại Trần Ngôn, tôi nghi ngờ tôi đã nhận nhầm người. Hắn đã mất một vòng tròn lớn, không chỉ tinh thần, thân hình cũng không còn như trước nữa. Niên Niên nếu không nói với nhóm chương trình, chỉ cần nói rằng cô muốn nghỉ phép để về nhà thăm cha mẹ của cô, vừa vặn tôi cũng có thể nghỉ ngơi. Trần Ngôn, sao anh có thể ham vui như vậy? Anh quên rồi, chúng ta đến đây để làm gì? Trần Ngôn mới qua hơn 1 tháng. Không thể chịu đựng được nữa. Không nên như vậy. Tôi học theo thuật ngáp gỗ mà Trần Ngôn thường dùng. Đạo đức bắt cóc anh ta, không cho hắn cơ hội thở. Trần Ngôn lại muốn nói. Rõ ràng là do lời của tôi nói đúng, không biết nên nói gì nữa. Tôi vỗ vai hắn ta. Trần Ngôn, tôi tin anh kiên trì thêm vài tháng nữa. Bình minh là của chúng ta, nói xong câu này đi. Tôi cũng không quay đầu lại. Trần Ngôn một mình trong gió lộn xộn. Buổi tối Trần Ngôn một mình đến vách đá thổi gió. Trong đầu không ngừng lóe lên đủ loại thời gian này, trải nghiệm nội tâm, hối hận. Tại sao hắn ta lại đồng ý hợp tác với Triệu Ngọc Phương? Tên khốn đó bỏ mặc hắn ở đây. Tự mình đi hưởng thụ vinh hoa phú quý, hắn sẽ không bao giờ để thành công. Nhưng làm thế nào hắn ta có thể rời khỏi đây? Nghĩ tới đây, trong đầu Trần Ngôn lóe lên một ý nghĩ khủng khiếp. Và ngày càng mạnh hơn. Chỉ khi nào Giang Niên chết thì mình mới có thể rời khỏi chương trình. Phải rồi. Giang Niên không giữ được rồi. Ngày hôm sau, Trần Ngôn hẹn tôi buổi tối cùng đi xem cây vả. Bề ngoài tôi đồng ý, bí mật báo cảnh sát. Tôi biết Trần Ngôn cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Giống như kiếp trước, hắn định giết tôi. Nhưng tôi sẽ đến. Như vậy tôi sẽ có đủ bằng chứng để đưa hắn ta vào tù. Thử rồi sao? Đối với một người sống lại như tôi, không hề sợ hãi. Nhưng điều tôi không nghĩ đến là, chưa đợi tôi đi hẹn, Triệu Ngọc Phương giới hạn tôi một bước để tìm thấy Trần Ngôn. Trần Ngôn, tôi vẫn muốn cho anh một cơ hội để giải thích. Anh thực sự muốn bay cùng Giang Niên. Trần Ngôn cũng không ngờ Triệu Ngọc Phương lại đột nhiên xuất hiện. 1 giây sau, trong mắt hắn lộ ra vẻ mỉa mai. Triệu Ngọc Phương, cô còn có mặt mũi đến tìm tôi. Nghe hắn ta nói, sắc mặt Triệu Ngọc Phương lập tức chìm xuống. Đổ lỗi cho tôi ngu ngốc. Lúc trước tin lời nói nhảm của anh. Bây giờ tôi thấy rõ anh rồi. Cô còn có mặt mũi nói tôi. Đừng tưởng tôi không biết. Mấy ngày nay cô đến nhà họ Khương đều làm gì. Tối qua Hợp Phi đã gọi cho tôi rồi. Kể cho tôi nghe mọi thứ về âm mưu của cô. Ngươi quả nhiên đã chơi trò qua cầu. Thật kinh tởm. Triệu Ngọc Phương nhíu mày. Trần Ngôn, anh đang nói cái quái gì vậy? Đồ khốn kiếp. Còn có mặt mũi trở về. Ngay lúc này, theo sau Triệu Ngọc Phương Triệu phụ lao ra từ bóng tối, trong tay còn cầm dao làm bếp. Ông già tôi. Đến làm gì vậy? Không đợi Triệu Ngọc Phương nói xong, Triệu phụ một đao chém xuống. May mà Triệu Ngọc Phương trốn nhanh lắm, nhưng Triệu phụ không có ý định bỏ qua cho Một bên đuổi theo một bên mắng rẻ tiền nha đầu. Đã cho nó ở đâu? Giao cho ta ngay. Cuối cùng Triệu Ngọc Phương thể lực không đủ, rơi khỏi người. Ngay sau đó, cảnh sát phục kích gần đó đã đến. Triệu Ngọc Phương bị gãy chân, nhóm chương trình hoàn toàn dừng lại. Trần Ngôn cũng bị phát hiện vào lúc này, từng là chủ tịch hội sinh viên cạnh tranh, đầu độc lớp trưởng. Thêm vào đó là âm mưu giết người. Hắn bị cảnh sát bắt đi rồi.
Triệu phụ triệu mẫu cũng vì bán núi trái phép, bằng chứng được đưa vào nhà tù. Nghe nói sau đó Triệu Ngọc Phương lại về quê, nhưng vì không thể chấp nhận thực tế, chọn nhảy xuống sông tự sát. Khi nhìn thấy Hợp Phì, mắt tôi sáng lên. Hóa ra Hợp Phì không phải là Hợp Phì thật sự. Tên thật là Hàn Trạch Tấn, là con của bố mẹ tôi, cũng là cảnh sát cứu tôi kiếp trước. Sau khi tôi rơi từ tầng 11 ở kiếp trước, hắn cũng tái sinh, để tránh bi kịch của tôi lặp lại. Hắn liên hệ với người thật và người không, tìm kiếm và không giúp đỡ. Không đồng ý nữa, Hàn Trạch Tấn liền vào nhà Trần Ngôn, bí mật giúp tôi. Một ngày trước khi Trần Ngôn hẹn tôi gặp, hắn gọi điện thoại cho Trần Ngôn, nói có một phụ nữ tên là Triệu Ngọc Phương tìm thấy nhà hắn ta, nói muốn liên hợp hại chết Trần Ngôn, thay thế vị trí của Trần Ngôn, để cho Trần Ngôn vĩnh viễn thối giữa chết trong khe núi. Và anh ta làm thế cũng là để sớm tiết lộ bộ mặt thật của Trần Ngôn. Chỉ có chó cắn chó, để bảo vệ sự an toàn của tôi ở mức độ lớn hơn. Ngoài ra, từ ngày Hàn Trạch Tấn cũng vào nhà tôi ở Triệu Ngọc Phương, tất cả những kinh nghiệm trong kiếp trước của tôi đã nói với cha mẹ tôi. Ngày thường dường như coi tôi là cha mẹ của đứa trẻ, nhưng không có phủ nhận lời của Hàn Trạch Tấn. Cho nên tình cảnh của Triệu Ngọc Phương ở nhà tôi không hạnh phúc như cô ấy nghĩ lúc đầu. Tôi rất biết ơn Hàn Trạch Tấn đã hỏi anh ấy có lý tưởng gì. Anh ta nói muốn làm cảnh sát như kiếp trước. Còn một điều ước nữa, muốn có được trái tim của một cô gái.